Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Này này anh gì ơi, yêu cho lắm vô, rồi yêu càng say đắm chả muốn rời xa. Hãy nên tìm người yêu mình đắm say cả nhà nhé. Vị hôn phu của tôi thường hay than phiền về tôi trước mặt anh em thân thiết. Yêu vào rồi thì lú, phát điên mất thôi. Nếu không nể mặt mẹ tôi, thì tôi đã đá hắn từ lâu rồi. Người anh em thân thiết nghe than phiền quá nhiều, liền quyết định giúp hắn giải sầu. Tôi sẽ giúp anh quyến rũ cô ấy. Đến lúc anh có bằng chứng cô phản bội, chẳng phải có thể đường hoàng đá cô ta rồi sao? Tiêu Đoạt cười khinh, tôi hận không thể cùng cô ấy chết chung. Làm sao có chuyện phản bội chứ? Không tin thì thử đi. Người anh em lập nick phụ, gửi cho tôi một tấm ảnh selfie khoe cơ bắp. Rồi nhắn riêng, đoán xem tôi là ai. Tôi lập tức trả lời, bảo bối à, tôi không biết anh là ai. Nhưng anh toát lên vẻ xa cách. Thôi không bịa nổi nữa rồi. Tôi hỏi thẳng luôn. Chỗ đó của anh, có to không? Các bảo bối ơi, đoạn chính thức của chuyện than vãn qua tin nhắn riêng đây rồi. Tin nhắn gửi đi lâu lắm mà bên kia vẫn không trả lời. Ngược lại, lại nhận được cuộc gọi khử trùng của Tiêu Đoạt. Tôi bắt máy ngay, đổi giọng ngọt ngào gọi, bảo bối. Sao anh lại chủ động gọi cho em vậy? Cuối tuần này có thời gian đi chơi với em rồi à? Tiêu Đoạt im lặng mấy giây, giọng lạnh tanh, Em không phải cứ đòi gặp bạn anh mãi sao? Cuối tuần này, anh đưa em đi gặp. Tôi mừng rỡ hỏi, dẫn đi gặp bạn là sao? Lẽ nào anh định chấp nhận em rồi? Anh có chút thích em rồi đúng không? Đang tính đến chuyện cưới em rồi à? Lần này, Tiêu Đoạt ngập ngừng hơi lâu. Cuối cùng chỉ nói, chờ đi. Chữ cuối vừa dứt, hắn lập tức cúp máy không báo trước. Nhưng tôi vốn đã quen với thái độ đó của hắn, nên chẳng giận chút nào. Cứ giả vờ đi. Chờ tôi moi hết tiền của anh. Xem anh còn tâm trạng mà giả vờ nữa không. Tôi với Tiêu Đoạt là thanh mai trúc mã, đính hôn từ bé. Nhưng tôi biết hắn sẽ chẳng bao giờ cưới tôi. Trước khi tôi về nước, tôi với hắn thậm chí còn chưa từng gặp mặt. Giữa chúng tôi hoàn toàn không có tình cảm. Chưa kể, nhà tôi giờ đã phá sản. Tôi vẫn là vị hôn thê của hắn. Chỉ vì mẹ Tiêu Đoạt vẫn luyến tiếc tình bạn thủa Hàn Vi với mẹ tôi. Người ta chỉ vì thể diện nên mới giữ tôi lại. Tôi cũng hiểu chuyện mà chủ động nói muốn hủy bỏ hôn ước. Thực ra, tôi vốn định làm người hiểu chuyện, rút lui trong êm đẹp. Nhưng ngay lần đầu gặp mặt, Tiêu Đoạt vừa ngồi xuống đã lấy điện thoại ra. Làm lơ tôi để nhắn tin với người khác. Mãi tận 5 phút sau, hắn mới ngẩng đầu liếc tôi một cái. Hắn nói, tôi biết tôi đẹp trai. Nhưng cô cũng không cần nhìn chằm chằm tôi mãi thế chứ. Cô không thấy mình giống đồ mê trai sao? Tôi cố kìm nén cơn thôi thúc muốn tát hắn. Nuốt trôi 4 chữ hợp tan trong hòa bình. Được thôi, đã không biết quý thiên đường, thì đừng trách địa ngục của lão nương mở rộng chào đón. Từ hôm đó, tôi bắt đầu gửi cho hắn vô số tin nhắn mỗi ngày. Chủ yếu nhấn mạnh 2 điểm. Một là, chồng ơi, anh ở đâu? Anh đẹp trai quá, em yêu anh chết mất. Hai là, chồng ơi, anh không trả lời em. Em buồn lắm. Sao lại lạnh nhạt với vị hôn thê của anh như vậy? Nhưng Tiêu Đoạt không thèm để ý tới tôi. Hắn sắp bị tôi làm phiền đến phát điên rồi. Hắn biết tôi giờ nghèo rớt mồng tơi. Mỗi lần bị tôi làm phiền đến chịu không nổi, hắn liền chuyển tiền cho tôi để tôi câm miệng. Tôi biết làm sao giờ. Tôi tất nhiên là đau lòng đến tan nát. Không còn mặt mũi nào nhìn người khác, nước mắt lưng tròng. Sau đó một giây liền nhận tiền ngay chứ sao. Tiêu Đoạt nói muốn đưa tôi đi gặp bạn. Tôi biết hắn chắc chắn định trước mặt bạn bè đối xử lạnh nhạt để làm tôi mất mặt, buộc tôi phải tự rút lui. Tôi cũng định rút thật. Dù sao thì tôi cũng moi được kha khá rồi. Cố thêm chút nữa moi được mẻ to thì rút thôi. Nhưng khi gặp được anh bạn thân Nhậm Chí Viễn của hắn, tôi chợt cảm thấy có gì đó sai sai. Thái độ của Nhậm Chí Viễn rất kỳ lạ. Nghe nói em gái anh ta thích Tiêu Đoạt từ lâu, thường xuyên than phiền với anh trai. Thế nên anh ta luôn có ác cảm với tôi. Nhưng hôm nay vừa gặp mặt, Nhậm Chí Viễn liền tỏ vẻ là lơi với tôi. Lúc ăn cơm, anh ta suốt buổi chăm sóc tôi chu đáo. Sắp ăn xong thì anh ta vô tình làm đổ nước lên váy tôi. Nhậm Chí Viễn tỏ ra đặc biệt áy náy. Xin lỗi, là tôi không cẩn thận. Bên cạnh có trung tâm thương mại. Tôi mua váy mới bù cho cô. Tiêu Đoạt mặt vẫn lạnh tanh từ đầu tới giờ bỗng lên tiếng. Tôi không thích đi mua sắm. Tôi ra xe đợi hai người. Đi nhanh đi, về nhanh. Nói xong Tiêu Đoạt liền đứng dậy bỏ đi. Tôi vừa lau váy bằng khăn ướt vừa nói, không sao đâu.
nhưng vô tình nhìn thấy. Cánh tay lộ ra khi Nhậm Chí Viễn sắn tay áo. Làn da trắng mịn, đường nét rõ ràng, đầy quyến rũ. Trông rất quen mắt, tôi có năng khiếu nhận mặt. Đã từng thấy thì không thể nhận nhầm. Chính là người đã nhắn tin gạ gẫm tôi, gửi ảnh selfie khoe cơ bắp kia. Trong khoảnh khắc, bộ não thông minh của tôi lập tức hoạt động hết công suất. Hai tên đàn ông khốn nạn này dám gài tôi. Trước gửi ảnh thăm dò xem tôi có phải loại ham mê sắc dục, rồi sau đó lại hẹn gặp ngoài đời thật. Đợi đến khi họ có bằng chứng tôi ngoại tình, mang về nhà Tiêu Đoạt tố cáo tôi là xong. Tôi chỉ vì ghét thái độ ban đầu của Tiêu Đoạt, muốn moi ít tiền từ hắn mà thôi. Số tiền đó cộng lại còn chưa bằng cái đồng hồ hắn đeo. Vậy mà bọn họ lại muốn hủy hoại thanh danh của tôi, giễu cợt tình cảm của tôi. Đúng là độc ác thật. Nghĩ đến đây, tôi ngẩng đầu nhìn Nhậm Chí Viễn. Anh ta lại nở nụ cười với tôi. Khuôn mặt không hề thua kém minh tinh nổi tiếng. Dưới ánh đèn chùm càng thêm rực rỡ. Chúng ta đi thôi, anh ta nói. Một câu anh em giúp đỡ nhau. Nghe mà cảm động thật đấy. Để xem hai người còn trèo được con thuyền mưu mô này bao lâu. Nhậm Chí Viễn bày ra một màn kịch lớn, quả là chịu chơi. Anh ta đưa tôi đến một cửa hàng đồ hiệu. Bảo nhân viên chọn giúp tôi một chiếc váy đen nhỏ giá 78 triệu. Em xem còn thích gì nữa không? Coi như anh tặng em quà ra mắt. Chiếc túi này đi với váy này cũng hợp đấy. Em thử xem, nhân viên liền mang túi lại. Là mẫu mới mà tôi đã thích từ lâu nhưng chưa dám mua. Nhậm Chí Viễn mỉm cười đứng một bên nhìn tôi. Ánh mắt đầy tán thưởng. Em thích chiếc túi đó không? Vậy thì lấy luôn đi. Tôi quay đầu nhìn anh ta, hơi ngập ngừng hỏi. Hình như chúng ta mới gặp lần đầu. Nhậm Chí Viễn đáp rất tự nhiên. Tôi với Tiêu Đoạt là anh em tốt. Còn em là vị hôn thê của cậu ấy. Sau này cũng coi như em dâu tôi. Tặng em quà ra mắt cũng đâu có gì lạ. Nhậm Chí Viễn bước lên một bước, nhận lấy chiếc túi trên tay tôi. Tiêu Đoạt là người vụng về trong chuyện yêu đương. Chắc chưa từng đi mua sắm với em đâu nhỉ. Sau này nếu buồn, cứ tìm tôi. Gọi là có mặt liền. Đẹp trai, nhiều tiền. Biết chiều chuộng cảm xúc. Lại phảng phất mập mờ tình ý. Không thể không nói. Nhậm Chí Viễn rất biết cách xòe đuôi. Ánh mắt anh ta nhìn tôi dịu dàng. Có vẻ đang đợi tôi đỏ mặt xấu hổ. Rồi mới bắt đầu chiêu trò lúc gần lúc xa. Nhưng tôi chỉ nhìn anh ta vài giây. Sau đó mắt dần đỏ hoe. Nước mắt rơi lộp đột. Nhậm Chí Viễn rõ ràng không ngờ tôi lại diễn cảnh này. Vội vàng đưa khăn giấy cho tôi. Sao vậy? Có chuyện gì à? Tôi cố tình giơ tay che mắt. Anh không cần tốn công nữa đâu. Muốn gì tôi phối hợp hết. Anh cứ nói thẳng với Tiêu Đoạt rằng tôi là loại con gái hám tiền, lẳng lơ là được rồi. Nhậm Chí Viễn sững người mấy giây. Tiểu Thành, em đang nói gì thế? Tôi là bạn của Tiêu Đoạt. Tặng em chút quà ra mắt thôi mà. Tôi ngắt lời anh ta. Nhậm Chí Viễn, tôi biết bức ảnh hôm qua là do anh gửi. Tôi biết hai người định bắt được bằng chứng tôi ngoại tình. Tôi nhắn lại như vậy vẫn chưa đủ sao? Muốn gì nữa? Ảnh hôn, giường chiếu. Nhậm Chí Viễn cũng không ngờ tôi thẳng thắn như thế. Rõ ràng có phần lúng túng. Chỉ có thể cố tỏ vẻ bình tĩnh, em nghĩ nhiều rồi. Tôi vẫn dùng tay che mắt. Nước mắt theo kẽ tay rơi xuống. Giọng nghẹn ngào. Tôi biết anh ấy nói gì về tôi với người khác. Nói tôi là kẻ yêu mù quáng, làm phiền anh ấy. Nhưng tôi thật sự không hiểu. Anh ấy ghét tôi đến vậy vì sao còn đính hôn với tôi. Tôi yêu anh ấy. Muốn trò chuyện với anh ấy. Gửi thêm vài tin nhắn thì đáng ghét lắm sao. Tôi buông tay xuống. Nhìn anh ta đầy nước mắt. Tôi cũng không hiểu mình sai ở đâu. Anh ấy ghét tôi. Cả bạn bè anh ấy cũng ghét tôi. Vì muốn hủy hôn. Mà đến mức muốn hủy hoại tôi luôn sao. Tôi từng rất tự tin. Nhưng giờ thật sự sắp bị giày vò đến phát điên rồi. Yêu một người. Có đáng bị xem là tội lỗi tày trời thế không? Nhậm Chí Viễn không nói được lời nào. Có lẽ không ngờ giúp bạn bè chơi một trò đùa. Lại bị cắn rứt lương tâm đến mức này. Tôi diễn quá đạt. Khóc đến mức gần như suy sụp. Hai tay siết chặt lấy cánh tay anh ta. Nhậm Chí Viễn, anh cũng là đàn ông. Lại là bạn thân của anh ấy. Chắc chắn anh hiểu rõ anh ấy. Hãy nói cho tôi biết đi. Rốt cuộc là vì sao? Là tôi thật sự khó ưa? Hay là vì nhà tôi phá sản? Ba mẹ tôi đã giải quyết xong nợ nần. Tôi có học thức, có sự nghiệp nhỏ của riêng mình. Có thể tự nuôi sống bản thân. Tôi không hề là gánh nặng cho anh ấy. Chắc chắn ánh mắt tôi lúc đó rất đau đớn. Nên vẻ mặt Nhậm Chí Viễn mới rối rắm đến vậy.
Rõ ràng là đang hối hận. Yêu mù quáng và chiến thần tình yêu có gì khác nhau? Có đấy, chiến thần tình yêu thì thường, xinh đẹp hơn. Vậy thì hiện tại tôi chính là chiến thần tình yêu. Tiểu Thành, em đừng khóc nữa. Nghe anh nói đã được không? Tôi nhìn anh ta khẩn thiết hơn nữa. Như thể chỉ một câu của anh ta có thể quyết định tất cả vận mệnh của tôi. Nhậm Chí Viễn mấp máy môi, nhưng không thốt nên lời. Nước mắt tôi vừa mới khô được chút, lại tuôn ra. Tôi nhắm mắt khóc nức nở. Vai run lên từng đợt. Tôi dám chắc, bây giờ trông tôi cực kỳ xinh đẹp. Vẻ đẹp đau khổ rất có thẩm mỹ. Vì tôi đã dùng loại mỹ phẩm siêu chống nước. Dù có mưa như chút cũng không trôi lớp trang điểm. Tôi còn luyện tập biểu cảm này trước gương rất lâu. Một người phụ nữ có lòng tự trọng bình thường sẽ không thể khóc được kiểu buồn đến hoàn mỹ như tôi. Trời ơi, Tiểu Thành thật tan vỡ. Có ai đó mau tới ôm tôi đi. Nhậm Chí Viễn siết lấy cổ tay tôi. Tay hơi ướt mồ hôi. Tiểu Thành, em thật sự nghĩ nhiều rồi. Bức ảnh nào cơ? Tụi anh thật sự không biết gì chuyện đó. Chắc chắn có hiểu lầm ở đây. Đừng khóc nữa, được không? Tôi lại khóc thêm một lát. Mới nhẹ nhàng gạt tay anh ta ra. Xin lỗi, Nhậm Chí Viễn. Tôi làm anh khó xử rồi. Xin lỗi. Tôi lau mạnh nước mắt trên mặt. Là tôi nghĩ nhiều quá. Đi thôi, nhân viên bán hàng ở gần đó đi tới rất đúng lúc. Nhẹ giọng hỏi, thưa cô. Váy và túi của cô cầm luôn nhé. Tôi miễn cưỡng nhếch môi cười nhẹ. Lấy cả hai. Tôi nhìn Nhậm Chí Viễn, khẽ nói, tôi nhận những món này rồi. Chắc anh và Tiêu Đoạt sẽ rất vui đúng không? Anh ấy cuối cùng cũng có lý do để đá tôi. Tôi là kẻ ham tiền, không đáng đứng nơi sang trọng. Anh ấy chẳng cần phí công tìm bằng chứng tôi phản bội nữa. Nhậm Chí Viễn lúng túng. Đừng nói nữa. Hề, nói hay không đâu có khác gì. Tôi chính là loại con gái hám tiền đây này. Đưa đây mau. Nhậm Chí Viễn im lặng suốt quãng đường. Quẹt thẻ, xách đồ, đi bên cạnh tôi. Đi được một đoạn, anh ta quay đầu nhìn tôi nói, Tiểu Thành, thật ra anh. Tôi lập tức đưa tay che miệng anh ta lại. Lòng bàn tay mềm áp vào môi anh ấy. Sau đó tôi như bị bỏng, vội vàng rụt tay về. Xin lỗi, em không cố ý. Chỉ là hơi cuống quá thôi. Tôi nắm chặt tay phải. Không yên lòng mà xoắn lấy xoắn để. Nhậm Chí Viễn. Thật ra em cũng không biết anh định nói gì. Nhưng em rất sợ. Vừa nãy cứ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Được không, anh đừng nói với Tiêu Đoạt về chuyện vừa rồi nhé. Nhậm Chí Viễn im lặng 2 giây rồi hỏi. Em thích hắn đến thế sao? Tôi không chút do dự gật đầu, Em thích hắn điểm gì? Tôi không kìm được, khẽ cong khóe miệng. Em cũng không biết nữa. Chỉ là thích thôi, rất thích. Vừa thấy hắn là em đã vui rồi. Muốn ở bên hắn suốt ngày suốt đêm. Hắn mà để ý em một chút thôi. Em vui cả ngày ấy chứ. Nói xong tôi nhìn Nhậm Chí Viễn. Dướn lại gần hỏi, Nhậm Chí Viễn. Anh thấy em thế nào, có ghét em không? Nhậm Chí Viễn dứt khoát, sao anh lại ghét em được? Vậy anh có thể giúp em. Nói vài lời tốt đẹp trước mặt Tiêu Đoạt được không? Tôi cười lấy lòng anh ta. Anh chỉ cần nói Tiểu Thành là người cũng tốt. Không đến nỗi đáng ghét. Bảo hắn có thời gian thì để ý em nhiều hơn chút, được không? Tôi nhìn Nhậm Chí Viễn đầy mong đợi. Mắt vẫn còn hơi đỏ. Nhưng tôi đã chọn kính áp trong màu nâu nhạt không viền. Chắc chắn khiến đôi mắt trông vừa trong sáng vừa dịu dàng. Anh ta hơi lúng túng quay mặt đi. Ánh mắt tránh né. Tôi lập tức cười rạng rỡ, cảm ơn anh. Anh nóng à, đổ mồ hôi rồi kìa. Em đi mua kem cho anh ăn nhé. Kem ở chỗ này ngon lắm đó. Nói xong tôi chạy đi mua mấy viên kem. Hà hà, anh ta đổ mồ hôi như tắm. Lộ vẻ chột dạ, chắc chắn trong lòng có suy nghĩ mờ ám. Khi tôi quay lại, Nhậm Chí Viễn vẫn xách đống đồ đứng chờ nguyên chỗ cũ. Anh ta định đưa tay nhận kem, nhưng do tay bận xách đồ nên hơi vướng. Tôi lập tức xúc một muỗng kem đưa lên miệng anh ta. Em đút anh ăn nhé. Nhậm Chí Viễn có vẻ không thoải mái, Tiểu Thành. Em không cần như vậy đâu. Anh sợ lỡ làm em giận thì không hay. Tôi nhét thìa kem vào miệng anh ta. Nở một nụ cười ngọt ngào hết cỡ. Nhìn chằm chằm anh ta không chớp mắt. Đúng chuẩn kiểu ngốc nghếch si tình. Xinh đẹp lại đang yêu. Nhìn kỹ còn thấy, càng yêu sâu đậm hơn nữa. Tôi thật sự rất hài lòng với hình tượng hôm nay của mình. Rõ ràng Nhậm Chí Viễn cũng nghĩ vậy. Sau khi ăn xong viên kem do tôi đút, anh ta không vội đưa tôi đến tìm Tiêu Đoạt, mà chọn một quán cà phê, ngồi đối diện tôi. Anh ta nói, Tiểu Thành,
Anh không biết em nói ảnh nào, nhưng chắc là hiểu lầm thôi. Còn về Tiêu Đoạt, em có từng nghĩ rằng thật ra hai người không hợp nhau không? Nụ cười tôi đông cứng trên mặt, mắt lập tức đỏ hoe. Không hợp chỗ nào? Em sai ở đâu sao? Em có thể sửa mà. Nhậm Chí Viễn giơ tay lên, hình như muốn chạm vào mặt tôi, nhưng cuối cùng lại rụt tay lại. Tôi thì ngược lại, nắm chặt lấy tay anh ta như bấu víu vào cọng rơm cứu mạng. Nhậm Chí Viễn, anh chẳng phải nói sẽ giúp em nói tốt sao? Anh không thể nuốt lời được. Anh đã hứa với em rồi mà. Tay Nhậm Chí Viễn hơi cứng lại, nhưng vẫn để tôi nắm. Không phải, anh không có ý đó. Em không hề có gì không tốt cả. Anh ta nói nhỏ, là Tiêu Đoạt không xứng với em. Cuộc trò chuyện định hướng tôi chia tay chấm dứt tại đây. Nhậm Chí Viễn rất sợ thấy tôi khóc. Anh ta dẫn tôi dạo khắp trung tâm thương mại. Bất chấp tôi khước từ, mua cho tôi một đống đồ. Suốt đường đi không hề phàn nàn. Vừa xách túi vừa trả tiền. Còn khen tôi xinh đẹp. Tôi giả vờ ngại ngùng. Thực ra thì ngại cái nỗi gì. Anh ta bằng lòng làm vậy, chứng tỏ thấy tôi đáng giá. Lấy đồ ra để đổi lấy cảm xúc. Anh ta có cơ hội chuộc lỗi bằng tiền. Tự anh ta vui trong lòng là được. Còn muốn mua thêm mấy cái phiếu tha thứ nữa chứ. Vậy thì anh ta còn phải cảm ơn tôi ấy chứ. Hứ, nói đâu là huynh đệ giúp nhau. Thuyền nhỏ của hai anh. Mới mua xong cái túi mà đã lật rồi. Có vẻ Nhậm Chí Viễn đã quên mất Tiêu Đoạt. Vẫn còn đang chờ hai chúng tôi. Dạo xong thì anh ta lái xe đưa tôi về tận nhà. Tôi đứng trước cửa. Bên chân là cả đống túi to túi nhỏ. Vừa mệt vừa lo, nhìn Nhậm Chí Viễn. Nhậm Chí Viễn, chuyện anh hứa với em, không được quên nhé. Em bảo anh nói giúp em vài lời. Nói em tính tình tốt, dễ thương. Ở bên em chắc chắn sẽ hạnh phúc. Nhậm Chí Viễn cười khẽ. Gật đầu, không cần dạy đâu, anh vốn đã thấy em rất dễ thương rồi. Nói xong, anh ta như cảm thấy hơi kỳ kỳ. Liền ho nhẹ một tiếng. Tôi biết làm sao. Tất nhiên là giả vờ phản ứng chậm. Rồi đỏ mặt xấu hổ chứ sao. Một cô gái ngây thơ, e thẹn, đang yêu. Dù hình tượng có xến đi chăng nữa. Miễn là huynh đệ anh ta thích thì, tim vẫn đập rộn ràng. Tôi nhìn mà biết anh ta vui muốn chết rồi. Yết hầu còn lên xuống liên tục, thật đúng là đồ háo sắc. Để xua tan không khí gượng gạo, tôi bắt đầu chuyển chủ đề. Nói về Tiêu Đoạt. Hỏi nên tặng gì cho sinh nhật anh ấy. Nhìn nét mặt anh ta là biết, chắc đang muốn bảo tôi tặng cái quan tài. Khi hai chúng tôi đang nói chuyện một cách gượng gạo, thì Tiêu Đoạt tìm đến tận cửa. Lúc trước, hắn gửi cho tôi một dấu chấm hỏi đầy cool ngầu. Tôi trả lời, Nhậm Chí Viễn đưa em về nhà rồi. Thế là, Tiêu Đoạt nóng nảy chạy tới. Cùng anh bạn thân định diễn vở kịch bắt gian tại trận, nhưng thất bại. Được lắm, cô giỏi thật. Tiêu Đoạt túm lấy cổ tay tôi kéo ra ngoài. Bề ngoài nhìn tưởng ngoan ngoãn. Gặp có một lần mà đã câu được anh em tôi. Đúng là hám tiền hám sắc. Không đợi nổi mà dẫn người ta về nhà rồi. Bề ngoài tôi tỏ ra hoảng loạn, nhưng trong lòng thì cười lạnh. Tiêu Đoạt, Nhậm Chí Viễn tức giận quát, đừng nói linh tinh ở đây. Có chuyện gì thì về nói. Tiêu Đoạt tưởng Nhậm Chí Viễn đang diễn cùng tôi. Nghe vậy càng hăng. Về nhà nói. Hôm nay tôi phải làm rõ chuyện này tại đây. Ngụy Thành, có phải nhân lúc tôi không có mặt thì cô liền quyến rũ bạn tôi không? Anh ta càng nói càng tức. Nhậm Chí Viễn đẩy mạnh Tiêu Đoạt một cái. Tôi đã bảo đừng ăn nói bậy bạ ở đây. Chuyện đó hoàn toàn không có. Tôi với Tiểu Thành chỉ đang bàn nên tặng cậu món quà sinh nhật gì thôi. Tiêu Đoạt vịn tường đứng vững lại, liếc nhìn khuôn mặt u ám của Nhậm Chí Viễn, cậu nói thật à? Rồi hắn chỉ vào đống đồ dưới đất. Ý cậu là gì đây? Xin lỗi, tôi cắt lời Nhậm Chí Viễn trước khi anh ta mở miệng. Là lỗi của em. Dạo này em thật sự thiếu tiền. Nhậm Chí Viễn nói tặng quà gặp mặt. Em liền để anh ấy mua cho em nhiều đồ. Anh ấy nể mặt anh nên không tiện từ chối, nên mới mua nhiều như vậy. Nói xong tôi đẩy Nhậm Chí Viễn về phía thang máy. Anh đi đi, Nhậm Chí Viễn. Em sẽ giải thích rõ với Tiêu Đoạt. Tiêu Đoạt tức điên. Túm chặt cánh tay tôi kéo ngược lại. Đứng lại cho tôi. Tôi không đứng vững. Ngã ngồi xuống đất. Tiêu Đoạt không ngờ tôi lại ngã. Sững lại một lúc. Nhưng ngay sau đó liền bị Nhậm Chí Viễn đấm một cú mạnh. Hắn ôm bụng rên lên một tiếng. Mãi không gượng dậy nổi. Huynh đệ thân thiết tặng ngay một cú đấm. Tình bạn tới đây là kết thúc. Tiêu Đoạt, anh đừng quá đáng quá. Để tôi nói cho anh biết tại sao tôi mua đồ cho Tiểu Thành. Nhậm Chí Viễn kéo Tiêu Đoạt dậy. Bởi vì tôi thật sự không nhìn nổi nữa.
Anh đối xử với cô ấy như thế à? Cô ấy chỉ muốn yêu anh tử tế. Anh lại sỉ nhục cô ấy đến thế sao? Anh làm gì? Trong lòng anh tự biết. Không khí lặng đi vài giây. Tôi dựa vào tường, nhìn Nhậm Chí Viễn. Ánh mắt đầy tuyệt vọng. Tại sao lại phải nói ra? Tại sao lại phá vỡ giấc mộng của tôi? Tại sao lại khiến mọi thứ rối tung lên thế này? Tại sao không đấm hắn thêm vài cái nữa chứ? Thế là tôi bật khóc. Tôi từ từ lấy điện thoại ra, mở tấm ảnh cưới giả trước đó, giơ lên trước mặt Tiêu Đoạt. Tiêu Đoạt, anh biết em phát hiện ra bức ảnh này là do anh nhờ người gửi như thế nào không? Tiêu Đoạt, tôi chỉ tiện miệng nhắn lại vài câu trêu ghẹo thôi. Ai ngờ lại có diễn biến ly kỳ như thế. Nhưng tôi rất giỏi bịa chuyện. Chỉ cần né trọng điểm, chọn lấy điều mình muốn tin. Có lẽ vì trong tiềm thức, tôi vẫn luôn nghĩ anh đang tìm cách đá tôi. Nhậm Chí Viễn chưa từng nói gì với tôi cả. Mọi thứ đều do tôi tự đoán. Đến nước này rồi, tôi chỉ muốn hỏi anh một câu trực tiếp. Anh có từng nghĩ đến việc bày mưu để hủy hoại danh tiếng em, chỉ để chia tay cho dễ không? Tiêu Đoạt sững sờ. Hắn cứng họng, như thể không thể chấp nhận câu hỏi vốn dĩ đã mặc định câu trả lời. Mặt tôi tái nhợt, nước mắt lã chã rơi. Người mình yêu sâu đậm lại muốn hủy diệt mình. Ai chịu nổi đả kích đó? Tôi siết chặt điện thoại. Mạch máu trên mu bàn tay nổi rõ. Quá tan nát rồi. Tôi từng nghĩ, chỉ cần cố gắng thêm một chút, anh sẽ dần yêu tôi. Nhưng giờ tôi đã biết mình sai rồi. Bấy lâu nay, tôi đã gây cho anh quá nhiều phiền phức. Xin lỗi, từ giờ, em sẽ không làm phiền anh nữa. Nói rồi, tôi xóa sạch mọi liên lạc với anh ngay trước mặt. Rồi quay sang nhìn Nhậm Chí Viễn. Nhìn vài giây, tôi gật đầu nhẹ, dưng dưng. Không nói lời nào. Mệt mỏi quay người về nhà. Nhẹ nhàng đóng cửa lại. Tiêu Đoạt chết lặng. Biểu cảm không thể tin nổi. Không biết là ai gõ cửa thêm vài lần. Nhưng tôi không mở. Chừng nửa tiếng sau, bên ngoài mới yên tĩnh trở lại. Tôi len lén nhìn qua mắt mèo. Xác nhận không còn ai. Rồi nhẹ nhàng mở cửa. Lẻn ra ngoài xách quà về. Thứ nào thích thì giữ. Không thích thì bán trên Xianyou. Ban đầu tôi định chấm dứt ở đây. Nhìn hai người họ trở mặt là tôi yên tâm rồi. Dù sao tôi cũng bận kiếm tiền. Vừa làm nail, vừa xem bài tarot, vừa làm KOL tự do. Cập nhật series tiểu thư họ Lưu phá sản về nước. Thật sự không có thời gian chơi trò tình cảm với họ. Nhưng vừa nãy Tiêu Đoạt làm tôi ngã. Tôi là người rất hay thù dai. Nghĩ vậy, tôi bắt máy cuộc gọi của Nhậm Chí Viễn. Em không sao chứ? Anh ta có vẻ lo tôi nghĩ quẩn. Tôi hít hít mũi. Im lặng rất lâu mới nói. Em mệt rồi, muốn đi ngủ. Nhưng hôm nay tim không khỏe. Em không muốn uống thuốc ngủ nữa. Nhậm Chí Viễn. Anh đừng cúp máy. Nói chuyện với em một lúc được không? Xin lỗi vì lại làm phiền anh. Nhậm Chí Viễn vẫn đang chìm trong niềm vui. Vì chồng trước của tôi vừa bị đá, nên chẳng thấy phiền gì cả. Trước khi ngủ, tôi mơ màng nói. Nhậm Chí Viễn, em ngủ đây, chúc ngủ ngon. Đầu dây bên kia vang lên tiếng tút tút chúc ngủ ngon. Kèm một tiếng thở dài rất khẽ. Anh ta sốt ruột đến phát điên rồi. Từ ngày hôm đó, Nhậm Chí Viễn bắt đầu chủ động liên lạc với tôi thường xuyên. Còn tôi thì không chủ động, không từ chối, không chịu trách nhiệm. Một tuần sau, Tiêu Đoạt dùng số mới gọi cho tôi một cuộc. Giọng anh ta rất cứng nhắc, nói rằng vẫn còn đồ của tôi bên chỗ anh ta. Muốn đưa trực tiếp cho tôi. Cửa nhà anh ta mở hướng nào tôi còn không biết. Thì trong nhà anh ta làm gì có đồ của tôi. Chỉ là viện cớ. Muốn tìm cơ hội gặp tôi thôi. Thật ra tâm lý của hắn cũng dễ hiểu. Đàn ông mà, đều giống nhau. Lúc trước tôi nhiệt tình như vậy. Mỗi ngày gửi 800 tin nhắn. Giờ đột ngột biến mất không một tiếng động. Chắc chắn hắn thấy không quen. Nếu là hắn chia tay tôi thì không sao. Nhưng sự thật là tôi phát hiện kế hoạch bẩn thỉu của hắn. Sau đó đau lòng tuyệt vọng chủ động chia tay. Một tuần trời không liên lạc. Thế nên hắn chịu không nổi mà chủ động tìm tôi. Tôi không nói một lời. Chặn luôn số mới của hắn. Quả nhiên, chẳng bao lâu sau, Tiêu Đoạt liền đến nhà tôi gõ cửa thất bại. Tôi vừa mở cửa, Tiêu Đoạt đã nói, tôi có chuyện muốn nói với em. Tôi mở cửa. Thấy rõ ràng hắn đã ăn diện kỹ càng. Mặc bộ vest thể thao vừa người. Tóc vuốt tạo kiểu. Người còn xịt nước hoa nam thoang thoảng. Chỉ nhìn bề ngoài cũng khá thu hút. Không trách hắn tự luyến. Nghĩ tôi yêu hắn từ cái nhìn đầu tiên. Hắn nhìn tôi một cái. Rồi lập tức tránh ánh mắt.
Có chút ngượng ngùng nói, đồ của em đây. Hắn lấy ra món quà tôi từng tặng, một chiếc kính râm. Cũng khá đắt. Hồi nhà tôi còn chưa phá sản. Em trai tôi mua sắm như điên. Tôi ghé qua chơi, tiện tay lấy một cái. Về nhà chẳng dùng đến nên tặng hắn. Tôi nhận hộp kính, vứt luôn vào thùng rác ngay cửa. Rồi định đóng cửa lại. Tiêu Đoạt dùng tay chặn cửa, Ngụy Thành. Em không có gì muốn nói với tôi à? Tôi im lặng. Hắn hơi lúng túng, ho nhẹ một tiếng. Em định cắt đứt với tôi như thế thật à? Không định cho hai bên gia đình một lời giải thích sao? Mẹ tôi mấy hôm trước còn nhắc đến em đấy. Em làm vậy là quá trẻ con rồi đấy. Có vẻ cuối cùng cũng tìm được lý do để đến gặp tôi. Hắn bắt đầu mạnh miệng. Ngày mai đi cùng tôi đến nhà bố mẹ tôi ăn bữa cơm. Nói rõ mọi chuyện trước mặt họ. Anh chắc chắn là muốn nói trước mặt người lớn chứ. Tôi nghiêng đầu nhẹ. Tiêu Đoạt khựng lại một chút. Không biết nghĩ gì mà lại quả quyết. Phải, nói trước mặt. Tôi gật đầu. Nhẹ nhàng đáp được. Không đợi hắn trả lời. Đóng sầm cửa lại. Nhà bố mẹ Tiêu Đoạt nằm ở nơi yên tĩnh giữa phố xá sầm uất. Vị trí cực đẹp. Là một căn biệt thự có thiết kế rất sang trọng. Tôi tưởng chỉ là một bữa cơm gia đình bình thường. Không ngờ lại đông đúc đến vậy. Tính sơ sơ cũng mười mấy người. Toàn là thân thích nhà họ Tiêu. Thậm chí cả Nhậm Chí Viễn cũng có mặt. Thấy tôi đến, mẹ Tiêu cười tươi rói. Nắm tay tôi hỏi han không ngớt. Khác hẳn với thái độ khách sáo, xa cách trước kia. Tôi cười đáp lễ nhưng giữ khoảng cách. Tiêu Đoạt thấy vậy. Rất đắc ý liếc nhìn Nhậm Chí Viễn. Nhậm Chí Viễn siết chặt lưng ghế. Dường như định bước đến nói gì đó với tôi. Nhưng Tiêu Đoạt cắt lời. Trước khi ăn, tôi có tin vui muốn thông báo với mọi người. Lễ đính hôn của tôi và Ngụy Thành đã được định vào 2 tháng nữa. Mong mọi người đến dự đông đủ. Tiêu Đoạt như thể không nhìn thấy nét mặt tôi. Cầm một túi hồ sơ và mấy hộp quà tiến về phía tôi. Một căn shop house, một chiếc Ferrari 488, còn có vòng tay gia truyền của nhà chúng tôi dành cho con dâu. Tôi còn chuẩn bị thêm chút quà nhỏ. Cưng à, chúc chúng ta đính hôn vui vẻ. Tiêu Đoạt dâng tất cả lên trước mặt tôi. Khuôn mặt đầy tự tin và đắc ý. Đúng là một tên khốn. Hắn biết giờ tôi sống rất khó khăn, nên cố ý nói với gia đình muốn cưới tôi, rồi dùng tiền để ép tôi. Hắn đánh cược rằng tôi vì tiền, vì ngại mặt mũi giữa bao người thân nhà họ Tiêu, sẽ chấp nhận lời cầu hôn này. Nhân tiện để Nhậm Chí Viễn nhìn rõ bộ mặt tôi, cho hắn gỡ lại thể diện. Một khi hắn thắng thế, tôi sẽ mất quyền chủ động. Cho dù tôi từ chối, thì hắn cũng đã tỏ rõ thái độ trước mặt mọi người. Giành thế thượng phong. Tin ra ngoài, người ta lại nói tôi không biết điều. Tôi nhìn Tiêu Đoạt đầy tự tin. Khẽ cúi đầu xuống. Mấy thứ này quý giá quá, tôi không thể nhận. Tôi chỉ cần anh đưa tôi đúng 12.800 tệ là được rồi. Tức thì mọi người sững sờ. Có người bắt đầu xì xào. Cứ tưởng 12.800 tệ là con số mang ý nghĩa tốt đẹp gì đó. Tôi mở túi xách, lấy ra một xấp hồ sơ. Tiêu Đoạt, ngay từ lần đầu gặp anh, tôi đã thích anh. Tôi chưa từng che giấu tình cảm ấy. Tôi chủ động theo đuổi, thể hiện tình ý. Nhưng tất cả những gì tôi nhận lại là sự lạnh nhạt, lời nói tổn thương, thậm chí cả âm mưu bỉ ổi. Vì vậy tôi mắc chứng trầm cảm nghiêm trọng. Phải đi khám, uống thuốc và trị liệu tâm lý. Trong đó, tiền trị liệu khá đắt. Mỗi lần 800 tệ. Cộng thêm phí thuốc và phí khám. Tổng cộng là 12.800 tệ. Tất cả biên lai đều ở đây. Sau khi kiểm tra xong, anh chuyển tiền cho tôi là được. À đúng rồi, chiếc kính râm anh trả tôi. Là tôi làm nêu kiếm tiền rồi mới mua đấy. Hộp kính còn nguyên bụi luôn kìa. Chắc anh đã vứt nó sang một bên ngay sau khi nhận được đúng không? Căn bản chẳng thèm động vào. Anh không thích quà tôi tặng thì có thể nói thẳng. Tôi cũng chẳng cần phải cực khổ để dành tiền như thế. Làm một bộ móng tay cho người ta mất hơn 10 tiếng. Mệt lắm đấy. Nói xong, tôi nhìn sang bố mẹ Tiêu Đoạt. Lịch sự gật đầu chào họ. Rồi quay người định rời đi. Mọi người đều ngơ ngác. Đợi đã, Tiêu Đoạt túm lấy tôi. Tay hơi run, giật lấy xấp bệnh án trong tay tôi. Lật lật xem liên tục. Tôi không sợ hắn xem. Vì tất cả đều là thật. Tôi thật sự từng trầm cảm. Nói thật, nhà ai phá sản mà không trầm cảm. Từ cảnh sống không phải lo nghĩ. Đột nhiên phải sống thắt lưng buộc bụng. Tiền điện cũng phải dùng Huabei để trả. Nhưng đến lúc mở ra thì Huabei bị quá hạn không thể dùng. Ai hiểu được cảm giác ngồi trong căn phòng tối om. Bụng đói quặn thắt.
chỉ biết ngồi đó đờ đẫn. Thực ra lúc đó tôi rất muốn khóc, nhưng khăn giấy đã hết rồi. Tôi chỉ có thể nhịn thật mạnh, sợ nước mũi chảy vào miệng. May mà tôi còn có một đứa em trai. Tối hôm đó nó kiếm được ít tiền chạy sang, giúp tôi trả tiền điện, còn gọi cho tôi một nồi lẩu ngoài, mua thêm một bịch khăn giấy to. Tôi hỏi nó lấy tiền ở đâu. Nó bảo đang làm mẫu tay. Bảo tôi đừng lo. Ít nhất ăn trái cây giờ không cần tự bỏ tiền nữa. Nó đẹp trai. Ăn nhiều đĩa trái cây cũng chẳng ai chửi. Lúc đó tôi khóc như mưa. Dù vẫn trầm cảm. Nhưng sau khi ăn hết nồi lẩu ấy, tôi gắng gượng đứng dậy bắt đầu đi kiếm tiền. Tôi rất biết ơn vì mình có hai sở thích. Một là làm nail, hai là bói bài tarot. Mỗi ngày mở mắt là giũa móng, nhắm mắt là bói bài. Cách vài bữa lại lượng chút từ Tiêu Đoạt. Tôi với em trai cùng giúp đỡ lẫn nhau. Rồi cũng qua ngày. Còn tôi cảm thấy thế nào về Tiêu Đoạt? Thật lòng mà nói, tôi chưa có thời gian để nghĩ nghiêm túc về vấn đề đó. Ngay tại khoảnh khắc hắn đang lật bệnh án sột soạt, tôi tranh thủ suy nghĩ một chút. Và kết luận là tôi thật sự ghét hắn. Một kẻ lạnh lùng, tự phụ, thô lỗ. Không xứng với một câu chân thành của tôi. So với việc bị tổn thương, tôi thích chủ động ra tay hơn trong thế giới đầy nguy hiểm này. Để tự bảo vệ mình. Vậy tại sao em chưa từng nói với tôi chuyện này? Tiêu Đoạt giọng nghẹn lại. Tôi thật sự không hề biết. Tôi khẽ cười. Như thể thật sự là người lạnh nhạt. Vậy, giờ có thể chuyển tiền cho tôi chứ? Nhậm Chí Viễn đột ngột đẩy ghế đứng dậy. Bước nhanh tới bên tôi, để tôi đưa em về. Tiêu Đoạt giận dữ quát lên. Anh còn giả vờ làm người tốt cái gì nữa? Không đợi Nhậm Chí Viễn phản ứng, Tiêu Đoạt đã túm lấy cổ tay tôi, kéo tôi về phía hắn. Em có biết không? Ý tưởng tính kế em là ai đưa ra trước không? Là Nhậm Chí Viễn đấy. Chính hắn mới là kẻ tiểu nhân hèn hạ. Sắc mặt Nhậm Chí Viễn tái mét. Thành thật mà nói, tôi cũng chẳng bất ngờ. Có thể làm bạn với Tiêu Đoạt, thì Nhậm Chí Viễn cũng chẳng phải loại chính nhân quân tử gì. Chẳng qua hắn đối diện với tôi, một cô gái xinh đẹp, tính cách dễ thương, một nạn nhân hoàn hảo, nên bản năng bảo vệ cùng chút hối lỗi bị kích thích mà thôi. Nếu không, tôi cũng chỉ là chuyện cười lúc trà dư tiểu hậu của bọn họ. Tiêu Đoạt là tên khốn lộ liễu, còn Nhậm Chí Viễn là tên khốn ngầm. Chỉ khác nhau ở chỗ đó. Tôi giả vờ kinh ngạc nhìn Nhậm Chí Viễn. Sắc mặt anh ta trắng bệch, mạnh tay đẩy Tiêu Đoạt ra, kéo tôi ra khỏi biệt thự. Tiêu Đoạt định đuổi theo, nhưng bị cha mẹ giữ lại. Họ hỏi hắn rốt cuộc có chuyện gì xảy ra, nhưng Tiêu Đoạt không đáp, chỉ liên tục gọi tên tôi từ phía sau, bảo tôi đợi một chút. Đợi tôi chọc ngón giữa vào mũi anh chắc. Tôi không nói lời nào. Lên xe Nhậm Chí Viễn. Anh ta lái xe đi. Chạy được một đoạn thì tấp vào chỗ vắng vẻ. Tiểu Thành, anh vẫn luôn suy nghĩ, không biết mình đã làm gì khiến em giận đến thế. Nhậm Chí Viễn, tôi nhẹ giọng ngắt lời anh ta. Trước hôm đó chúng ta thậm chí chưa từng gặp nhau. Tôi đã làm gì sai mà anh lại ghét tôi như vậy? Chỉ mấy ngày không gặp, tôi lại đứng trên cao điểm đạo đức. Thật sảng khoái đến mệt. Nhậm Chí Viễn không đáp nổi một câu. Thôi được rồi. Nếu không nói được thì coi như xong. Từ nay đừng liên lạc với tôi nữa. Chúng ta không còn là bạn. Nói xong tôi mở cửa xe định xuống. Nhậm Chí Viễn kéo tôi lại. Hơi thở gấp gáp. Rõ ràng đang cố trấn tĩnh. Xin lỗi, anh ta nói. Cái cách Tiêu Đoạt kể về em và con người thật của em hoàn toàn khác nhau. Tôi không ngờ giữa hai người có những chuyện như vậy. Tôi cũng không ngờ em lại là một người như thế. Tôi hừ lạnh trong lòng, trợn mắt. Cái nồi bị các người truyền tay nhau mãi không thôi. Tôi thấy tội cho cái nồi. Thấy tôi không đáp, Nhậm Chí Viễn sốt ruột thật sự. Anh ta buột miệng nói, Tiểu Thành, anh xin lỗi. Cho anh một cơ hội bù đắp được không? Anh thích em. Nói xong, chính anh ta cũng sững lại. Không ngờ bản thân lại bộc lộ lòng mình như vậy. Nhưng nói ra rồi, anh ta lại như càng chắc chắn hơn. Nắm chặt cổ tay tôi. Anh thật sự rất thích em. Tôi khẽ cong khóe môi đầy tà ý trong bóng tối. Thích tôi à? Thích tôi là bình thường. Tôi còn chưa tung hết chiêu đâu, mà môi anh đã sắp cong lên tận trời rồi. Vậy thì, anh đi nói với người khác đi. Nói cho cả thế giới biết. Anh yêu vị hôn thê của bạn thân. Nếu không, tôi chỉ có thể đoán thôi. Lại là một trò chơi hèn hạ giữa hai người các anh sao? Nói rồi, tôi hất mạnh tay hắn ra. Mở cửa xe. Vẫy một chiếc taxi ngang qua và rời đi.
Tôi còn chưa về đến nhà. Tiêu Đoạt không biết từ đâu kiếm được số mới. Gọi điện cho tôi liên tục. Tôi không để tâm, tìm một quán ăn. Gọi vài món mình thích. Thong thả ăn hết. Rồi từ từ đi bộ về nhà. Tiêu Đoạt đang đứng đợi trước cửa. Hắn trông vô cùng thảm hại. Kiểu tóc chảy chuốt đã rối tung. Thấy tôi về. Hắn như chút được gánh nặng, em về rồi. Em tưởng anh với Nhậm Chí Viễn vào khách sạn à? Tôi lắc đầu, anh nghĩ gì thì tùy. Tôi không quan tâm nữa. Không, không phải anh nghĩ vậy. Ngụy Thành, xin lỗi. Tiêu Đoạt rất khó khăn mới nói ra được lời xin lỗi. Với loại người như hắn, xin lỗi giống như bắt một con chó hung hăng phải im lặng. Nhưng chó hoang thì phải dạy dỗ. Giờ không phải biết ngậm cái miệng thối đó lại rồi sao? Tôi giơ mã chuyển khoản ra. Anh còn chưa chuyển tiền cho tôi, 12.800 tệ. Tiêu Đoạt vội lấy điện thoại. Bấm liên tục. Sau đó đưa cho tôi xem. Màn hình tài khoản ngân hàng hiển thị. Anh ta đã chuyển cho tôi 1 triệu tệ. Tôi bật cười khúc khích. Nhiều tiền quá nha. Thật bất ngờ ghê. Được rồi, tôi tha thứ cho mấy trò đùa nhỏ không đáng kể của các anh. Tiêu Đoạt nghe ra giọng giễu cợt của tôi. Vội vàng giải thích, không. Anh không có ý đó. Anh chỉ muốn bù đắp cho em một chút. Mua cho em chút yên tâm. Được thôi, tôi nhận. Sau này tôi sẽ không nhắc đến anh nữa. Anh có thể ngủ ngon rồi. Thất tịch này lại kiếm được một mẻ. Cảm ơn trời cao đã ban lộc. Lát nữa tôi sẽ dùng số tiền này. Mua quần áo, đồ dùng học tập, băng vệ sinh. Gửi cho mấy em gái tôi từng tài trợ. Từ ngày nhà tôi phá sản. Tôi sống vô cùng chất chiêu. Không còn tiền để tiếp tục giúp các em. Đến cả trả lời tin nhắn hỏi thăm cũng thấy xấu hổ. Tiêu Đoạt chắc hẳn đang thở phào nhẹ nhõm. Vì lý do chuyển tiền là như thế. Mua lấy chút yên ổn cho bản thân. Để hắn có thể yên tâm mà ngủ. Nhưng khi hắn nhìn tôi, nét mặt lại ngày càng trở nên ảm đạm. Ngụy Thành, xin lỗi. Anh thật sự không ngờ. Đã gây tổn thương cho em lớn đến thế. Trước mặt anh, em luôn vui vẻ, tràn đầy năng lượng. Anh không hề nghĩ em lại bị bệnh. Hắn càng nói càng nhỏ. Một cô gái thích anh, tất nhiên sẽ luôn thể hiện mặt tốt đẹp nhất trước mặt anh. Giống như việc tôi cố dành tiền, mua tặng anh một chiếc kính râm hàng hiệu vậy. Thật sự xin lỗi. Hắn nói, như khó thở. Là anh quá tự cao. Coi tất cả những gì em làm là lẽ đương nhiên. Tôi muốn cười. Anh trai à, anh bị tẩy não hơi dễ đấy. Tôi đã làm gì cho anh chứ? Chẳng phải tôi toàn đi quấy rối anh sao? Chiếc kính đó còn là tôi trộm từ em trai mà ra. Tiêu Đoạt, tôi ghé sát tai hắn thì thầm. Cảm ơn anh đã dạy tôi một bài học quý giá nhất. Tôi không hận anh. Nhưng tôi cũng không bao giờ muốn gặp lại anh nữa. Tạm biệt. Nói rồi tôi lấy chìa khóa ra định mở cửa. Nhưng bị Tiêu Đoạt giữ lại. Không được. Hắn như sực nhận ra. Mình thực sự sắp mất tôi. Bắt đầu vô lý đến mức. Tôi không đồng ý chia tay. Em vẫn là vị hôn thê của tôi. Tôi lặng lẽ nhìn hắn. Nhìn vẻ mặt hắn từ kích động. Chuyển thành hoảng loạn. Từ hoảng loạn đến tuyệt vọng. Em phải thế nào mới chịu tha thứ cho anh? Tiêu Đoạt hỏi. Tôi nghiêng đầu nhìn hắn kỹ hơn. Anh quỳ xuống đi. Không phải anh muốn xin lỗi sao? Ít nhất cũng phải có thành ý chứ. Tiêu Đoạt không ngờ tôi sẽ nói vậy. Nhất thời sững sờ. Loại người coi trọng lòng tự tôn hơn trời. Được nuông chiều từ nhỏ. Sống như thiên long nhân thế kia. Chân có khi đúc bằng thép. Làm sao có thể quỳ xuống được? Huống hồ tôi đối với hắn cũng chẳng quan trọng đến thế. Không đáng để hắn làm tới mức ấy. Tôi cười khinh một tiếng, đẩy hắn ra mở cửa tiếp. Ngay khi tôi vừa xoay khóa, đột nhiên nghe thấy tiếng bịch rất khẽ sau lưng. Tôi ngạc nhiên quay đầu lại. Tiêu Đoạt, hắn thật sự quỳ xuống rồi. Tôi buột miệng thốt lên. Anh, quý giá thật đấy. Nhưng hắn đã quỳ xuống thật rồi. Đây là một hành động không thể thu hồi. Hắn siết chặt chiếc điện thoại. Ngẩng đầu, cắn môi nhìn tôi. Sau khi chia tay mấy hôm, tôi luôn nghĩ đến em. Hắn nói đầy khó xử. Tôi tưởng mình không thích em. Nhưng vừa nghĩ đến việc chia tay, tôi đã thấy vô cùng đau lòng. Những món đồ hôm nay chuẩn bị là tôi thật lòng muốn tặng em. Tôi thật sự muốn kết hôn với em. Ngụy Thành, tôi biết mình sai nhiều lắm. Em có thể cho tôi một cơ hội không? Chúng ta bắt đầu lại từ đầu. Tôi từ từ giơ điện thoại lên, chụp một tấm. Rồi ngồi xuống cạnh hắn, rất gần. Hắn lập tức thở dốc. Mất tự nhiên quay mặt đi. Tôi siết lấy cằm hắn. Ép hắn quay lại nhìn vào màn hình điện thoại.
Tự anh xem đi. Anh quỳ gối vì một người phụ nữ. Trông có rẻ mạt không? Khi chúng ta bên nhau, tôi tốt với anh. Anh thì ngạo mạn trên cao. Chia tay rồi. Anh lại quỳ gối cầu xin tôi. Loại đàn ông như anh, có còn xứng để tôi thích sao? Tôi nữ đế đã chính thức hắc hóa. Nhưng tôi lại thấy thoải mái với hình tượng hiện tại hơn. Vì đây mới là tôi thật. Em trai tôi hồi nhỏ, bị tôi bắt quỳ đầy nhà. Lăn lê bò toài. Còn bảo muốn làm chó của tôi. Nhiều năm trôi qua, cuối cùng cũng tìm lại được cảm giác quen thuộc. Thật là, năm nào hoa nấy vẫn giống nhau. Năm nào hoa cũng giống. Nhưng chó thì mỗi năm mỗi khác. Toàn thân Tiêu Đoạt đông cứng lại. Hắn có chút phản ứng căng thẳng, có chút sợ hãi, và vô số bối rối không biết làm gì. Hắn mong có ai đó cho hắn một câu trả lời, để thoát ra khỏi cảm giác xa lạ này. Thậm chí chỉ cần có ai buộc cho hắn một sợi dây, để hắn biết mình nên ở đâu cũng được. Tôi vỗ vỗ vào mặt hắn, nói, hy vọng sau này anh đừng quấy rầy tôi nữa. Không thì tôi sẽ in bức ảnh này ra 100 bản, rải khắp trước cửa công ty anh. Anh cũng không muốn nhân viên biết. Tổng tài của họ lại hèn hạ đến thế đâu nhỉ? Nói xong, tôi ấn đầu hắn xuống rồi đứng dậy. Nhưng lại bị hắn ôm chặt lấy chân. Đúng, tôi chính là hèn hạ như thế đó. Tôi chỉ không muốn chia tay với em. Gương mặt Tiêu Đoạt dán sát vào người tôi. Mấy ngày nay tôi cứ mơ thấy em. Tôi không quên được em. Trước kia em cứ nhắn tin cho tôi. Thật ra tôi cũng không ghét đến thế đâu. Tôi chỉ là, giả vờ thôi. Lần này thì tôi thật sự bật cười. Tiêu Đoạt, chính anh không thấy xấu hổ à? Anh nói mà tôi còn thấy ngại thay cho anh. Tôi thật sự chưa từng nhận ra tình cảm của Tiêu Đoạt dành cho tôi. Với kiểu miệng cứng như hắn, không quá phản cảm chắc cũng có thể hiểu là có chút cảm tình. Biết đâu khi hắn cùng Nhậm Chí Viễn than phiền tôi bám dính, trong lòng lại thấy sướng rơn. Nhìn bộ dạng hiện giờ của hắn, tôi chỉ muốn nói, đáng đời, có bản lĩnh thì giả vờ cả đời đi. Giả đến nửa đường thì sụp đổ rồi quỳ gối. Là cái gì chứ? Tiêu Đoạt đỏ cả tai cả cổ. Chắc cả đời hắn chưa từng nhục nhã thế này. Nhưng đã đến nước này rồi, hắn ngược lại chẳng thèm giả vờ nữa, cũng không muốn diễn nữa. Dù em không muốn, anh cũng sẽ không đồng ý chia tay. Chỉ cần em có thể tha thứ, em muốn chút giận thế nào cũng được. Tiểu Thành, em đừng như vậy nữa mà. Tiêu Đoạt, tôi không bao giờ có thể kết hôn với anh. Anh cũng không thể ép tôi đi đăng ký hay tham dự hôn lễ. Nhưng anh nói đúng. Tôi bây giờ đối với anh chỉ còn một chút hứng thú để, chút giận thôi. Nhìn anh quỳ xuống thế này, tôi thấy tâm trạng khá hơn nhiều. Tiêu Đoạt hít một hơi sâu, nhắm mắt lại rồi nói, em muốn tôi quỳ bao lâu? Tôi sẽ quỳ bấy lâu. Vậy thêm tôi vào danh bạ lại đi, tôi nói, cái đó phải tính giá khác chứ. Nói rồi tôi giơ tay, tát thẳng vào mặt hắn một cái bốp rõ to. Hắn bị tát lệch cả mặt. Một lúc lâu vẫn chưa nhúc nhích. Tôi không sợ chuyện vượt giới hạn. Nếu hắn còn muốn hèn hạ tiếp, tôi sẽ chơi cùng hắn. Nếu hắn trở mặt, tôi sẽ dùng ảnh hắn quỳ để đe dọa, bắt hắn phải ngoan ngoãn. Muốn trở mặt là phải biết giữ mặt mũi. Mà người biết giữ mặt mũi thì sợ mất mặt nhất. Tiêu Đoạt không trở mặt. Hắn chỉ cúi đầu, dùng mu bàn tay lau mặt. Giờ có thể thêm tôi lại rồi chứ. Đời tôi ghét nhất là mấy gã đàn ông cứ bám giết không buông. Tôi không nhịn được, đạp cho hắn một phát vào bụng dưới. Phiền chết đi được, chưa xong à? Tiêu Đoạt rên lên một tiếng. Tôi tiện mắt nhìn xuống. Trong mắt lập tức co rút. Tiêu Đoạt, anh đang yêu đương à? Không, tôi không phải. Em tránh xa tôi ra có được không? Tiêu Đoạt vội che bụng dưới, mặt đỏ bừng như chảy máu. Tôi không phải như em nghĩ đâu. Tôi chỉ là với em thôi. Hơn nữa, em vừa mới chạm vào chỗ đó. Tôi còn chưa từng hôn ai. Tôi chưa từng ngủ với ai. Tôi sạch sẽ lắm. Tôi thật sự không phải cái loại đó đâu. Tôi nổi hết da gà. Lại đạp thêm một cái vào ngực hắn. Mới rút chân ra được. Chạy vội vào nhà khóa trái cửa. Tin tốt là, hắn đã quỳ trước tôi. Tôi còn tát hắn một cái. Tin xấu là, tôi chưa kịp hả giận. Hắn lại là người lên đỉnh trước. Tên khốn dâm đãng giảo hoạt này. Thật tức chết tôi rồi. Khác với sự bám giết vô liêm sỉ của Tiêu Đoạt, Nhậm Chí Viễn suốt 3 ngày không hề liên lạc với tôi. 3 ngày sau, Tiêu Đoạt và Nhậm Chí Viễn nổ ra xung đột. Nhậm Chí Viễn bị đánh nhập viện. Nguyên nhân là đối mặt với áp lực cưới vợ từ bố mẹ. Tại một bữa tiệc gia đình,
Anh ta tuyên bố trước mặt người thân rằng người anh ta thích là vị hôn thê cũ của Tiêu Đoạt. Dù người ta chỉ xem anh là bạn. Từ trước đến nay, hình tượng của Nhậm Chí Viễn luôn là trẻ tuổi tài cao, tác phong ổn trọng. Giờ tự khai mình muốn làm tiểu tam, mọi người đều sốc. Còn anh ta thì rất bình thản. Người khác làm tiểu tam thì là đê tiện, còn anh ta làm tiểu tam thì là tình yêu nghiêng trời lệch đất. Tiêu Đoạt biết chuyện thì tức điên, lái xe đến nhà Nhậm Chí Viễn, đánh anh ta một trận ra trò. Chính cung đánh tiểu tam, mà tiểu tam không hề phản kháng. Thế là Nhậm Chí Viễn nhập viện. Chưa được bao lâu, anh ta nhắn tin cho tôi. Như vậy, đã đủ chứng minh tôi là thật lòng chưa? Tôi trả lời, chứng minh rồi thì sao? Nhậm Chí Viễn không nói thêm gì, chỉ bảo tôi chỉ không muốn em hiểu lầm. Tiểu Thành, tôi có thể gặp em không? Sẽ không mất nhiều thời gian của em đâu. Tôi không trả lời, vì lúc đó đang ở bar uống rượu. Bên cạnh tôi là một cậu trai làm mẫu tay, là em trai tôi. Sau khi nhận được tiền từ Tiêu Đoạt, tôi muốn khuyên em trai đừng làm nữa. Nhưng nó nói không cần tiền của tôi. Tiền tôi không phải từ gió thổi tới. Tôi đành đến tận nơi khuyên nó, cố gắng để nó tin rằng tiền tôi đúng là từ gió mà ra. Khuyên qua khuyên lại, nó uống say rồi ôm tôi khóc. Tôi vỗ nhẹ nhẹ lên đầu nó. Nếu nói tôi còn chút tình người, chút mềm lòng cuối cùng, thì chắc đều dành cho em trai tôi. Người từ bé đã ngoan ngoãn làm người hầu cho tôi, dám đưa cả tiền làm mẫu tay cực nhọc kiếm được cho tôi, là huyết mạch duy nhất còn lại bên tôi. Khi Nhậm Chí Viễn tìm đến, anh ta thấy tôi đang ngồi trên sofa, ôm lấy một cậu trai đẹp chỉ để lộ nửa gương mặt dưới. Cậu ấy ôm lấy cánh tay tôi, gục đầu vào vai tôi, se mềm mà ngủ mất. Tay vẫn nắm chặt vạt áo khoác của tôi. Khóe mắt tôi thoáng thấy phía trước có người. Tôi bất ngờ ngẩng đầu lên, thấy Nhậm Chí Viễn đang vội vã tìm đến. Ngoài trời đang mưa, tóc anh ta hơi ướt. Chiếc áo choàng đen nhìn là biết đắt tiền ướt lấm tấm nước. Khóe môi nứt nẻ, trán dán băng gạc, cổ tay còn băng một vòng băng trắng. Bên trong áo khoác là đồ bệnh nhân. Ha, không phải vắng mặt vài ngày thôi sao? Thế mà đã thảm hại tới mức này rồi à? Ra là muốn làm tiểu tam rồi bị đánh. Dù trông có hơi thảm, nhưng vốn dĩ ngoại hình không tệ. Mặc đồ kỳ cục thế mà vẫn có không ít người ngoái nhìn. Thậm chí còn có người lén chụp ảnh. Nhậm Chí Viễn nhìn chúng tôi 2 giây, rồi bước nhanh tới định đẩy em tôi ra. Nhưng thấy rõ vẻ mặt lạnh lùng của tôi, anh ta lại dừng lại. Tiểu Thành, khuya thế này mà em ở chỗ thế này, một cô gái thật sự không an toàn đâu. Để anh đưa em về nhé. Phải công nhận, anh ta vẫn hơn Tiêu Đoạt một bậc. Dù không vui, cũng có thể kiểm soát được cảm xúc. Ngay cả giọng nói vẫn bình tĩnh nhẹ nhàng. Chỉ là mu bàn tay nổi gân xanh, đối lập hẳn với vẻ điềm đạm trên mặt, càng khiến người ta cảm thấy không hài hòa. Tôi cầm ly rượu trước mặt uống một ngụm. Cảm ơn đã quan tâm. Em thấy mình rất an toàn. Ít nhất ở đây không có lừa lọc dối trá. Em bỏ tiền ra mua người bầu bạn, có vấn đề gì sao? Tôi không muốn giải thích rằng người trong lòng tôi là em trai mình. Anh ta là gì chứ? Tôi cần phải giải thích với anh ta sao? Nhậm Chí Viễn giật lấy ly rượu của tôi, cúi người nhìn tôi, giọng còn dịu dàng hơn lúc nãy. Anh cũng có thể bầu bạn với em. Lông mi anh ta rất dài, sống mũi cao, môi mỏng đỏ. Khi chăm chú nhìn tôi như thế này, quả thật rất dễ khiến người ta rung động. Chưa kể, anh ta còn vì tôi mà phát điên, hy sinh cả danh tiếng. Nhưng muốn điên là việc của anh ta. Người lớn rồi, phải tự chịu trách nhiệm với đời mình. Đạo lý đơn giản thế thôi. Nếu lúc đó tôi thực sự bị họ gài bẫy, tôi cũng chỉ biết tự nhận xui xẻo, rút kinh nghiệm rồi rút lui dứt khoát, chứ không như họ, dính rồi còn dây dưa đòi một câu trả lời. Thật xấu hổ. Anh bầu bạn với tôi. Tôi nhấc chân đá nhẹ vào đầu gối anh ta. Tôi đến đây là để bỏ tiền mua vui, không có hứng phục vụ cậu ấm nhà họ Nhậm. Nhậm Chí Viễn nắm lấy mắt cá chân tôi, nhẹ nhàng đặt chân tôi trở lại. Sau đó rút áo khoác từ tay em tôi. Tiểu Thành, mọi điều em muốn, anh đều có thể cho em. Ở bên anh đi. Dù chỉ là thử một lần, được không? Nhậm Chí Viễn thở hổn hển. Còn tôi thì không hề có chút dao động. Nhậm Chí Viễn, trước tiên em tin anh thật lòng hối hận. Thật lòng xin lỗi. Em không phải người hẹp hòi. Anh đã xin lỗi thì em tha thứ. Chuyện anh với Tiêu Đoạt tính kế em, coi như xóa bỏ. Nhưng
Em không hiểu anh lấy đâu ra tự tin mà đòi. Em yêu đương với anh. Tôi luôn đối xử chân thành với người khác. Và tôi ghét nhất là kẻ giả tạo. Tôi ghét anh, ghét anh, ghét anh, nghe rõ chưa? Gương mặt vốn đã tái của Nhậm Chí Viễn càng trở nên tệ hơn. Anh nghe rõ rồi. Vậy còn không đi? Nhậm Chí Viễn đứng im không nhúc nhích. Nơi này loạn lắm. Anh không yên tâm để em lại đây. Anh đưa em về. Tôi cố nhịn xúc động muốn trợn mắt. Chỉ vào chai so phu hua trên bàn. Được, uống hết chỗ rượu này thì tôi đi với anh. Nhậm Chí Viễn cầm chai rượu, đặt lên môi. Thật sự uống. Tôi không rõ tử lượng của anh ta. Nhưng rượu mạnh thế này, uống một hơi như vậy thì tiêu chắc rồi. Tử lượng của anh ta có vẻ khá hơn người thường chút. Đứng một lúc mới không chịu nổi. Quỳ gối nửa người lên sofa. Đẩy em tôi ra. Ôm chặt lấy tôi. Dù nhạc xung quanh ồn ào, tôi vẫn nghe được tiếng tim đập dữ dội của anh ta. Sao em không nhìn anh? Anh luôn đợi em mà. Giọng anh ta đầy men say. Tại sao em lại ghét anh? Tại sao không cười với anh nữa? Uống say rồi. Anh ta nói nhiều hơn hẳn bình thường. Tôi không để ý tới. Anh ta vẫn làm nhảm một mình. Anh không hiểu sao mình lại như vậy. Vì sao lại vì em mà phát điên? Thật sự không hiểu được. Anh hiểu cái quái gì chứ? Tôi đây, da trắng Giáng sinh, mưu lược đầy mình. Nữ vương chịu áp lực top đầu. Người như anh, tôi mà muốn thì chẳng phải dễ như trở bàn tay. Anh thật sự không tính toán em đâu, Tiểu Thành. Giọng anh ta vang bên tai tôi không dứt. Tiêu Đoạt than phiền với anh quá nhiều. Anh mới thấy tò mò về em. Từng bài đăng của em, anh đều xem, đều nhớ. Anh thật sự thấy em rất đáng yêu. Anh nói muốn thử là vì bản thân anh, không phải vì muốn giúp Tiêu Đoạt. Ha ha, tôi cười chết mất. Ra là hoàn toàn chẳng có cái gọi là nghĩa huynh đệ nào cả. Nghe bạn thân than phiền bạn gái phiền phức. Vậy là không nhịn được mà, dòm ngó. Kết quả lại bị cắm sừng online một cách lặng lẽ. Cũng đúng thôi. Tôi đoán thứ anh ta dòm ngó chính là Weibo của tôi. Tôi rất thích đăng vài lời làm nhảm lên đó. Nhất là thể hiện những mặt nhân văn, dễ thương của bản thân. Tôi làm móng cực khổ. Bị khách nổi tiếng khen ngợi hết lời. Chỉ sau một đêm, đơn đặt lịch tăng vọt. Tôi đắc ý không thôi. Từ một đứa vụng về mọi việc, tôi biến thành người đa năng nội trợ. Tự tay nấu món sữa hầm mừng sinh nhật mình. Tôi đắc ý không thôi. Nửa đêm ống nước rò rỉ. Tôi tự cầm dụng cụ sửa chữa vá vá chỗ hỏng. Dù bị nước xịt ướt hết người, nhưng tôi lanh trí uống sẵn thuốc cảm, rồi mới đi ngủ. Tôi đắc ý không thôi. Anh ta bị tôi hấp dẫn. Không có nghĩa anh phải tự ti. Nhưng điều đó cũng không thay đổi được cái nhìn của tôi về anh ta. Dù sao đi nữa, trước khi gửi bức ảnh đó, hai người bọn họ vẫn đang bàn cách tính kế tôi. Để tôi thân bại danh liệt, đúng không? Nếu con người thật của tôi không giống như anh ta tưởng tượng, thì anh ta sẽ làm gì? Ai biết được. Đúng vậy, tôi chính là kiểu người luôn nghĩ xấu về người khác. Hoàng đế mà, bên vua như bên cọp, ai mà không biết. Lười nghe hắn làm nhảm. Tôi lật mắt đầy ngán ngẩm, đẩy mạnh hắn sang bên, định đứng dậy dắt em tôi rời đi. Không ngờ lại bị hắn nắm lấy cổ tay. Đừng đi, em muốn gì anh cũng có thể cho. Cái gì cũng được. Ánh mắt hắn mờ mịt, như phủ một lớp sương mỏng. Da mặt vẫn trắng, nhưng tai và cổ thì đỏ bừng. Môi bóng ướt, xương quai xanh còn dính chút rượu. Cả người vô lực nằm xoãi ra. Phải nói là rất gợi cảm. Tôi đảo mắt một vòng, ghé sát tai hắn hỏi. Mật khẩu khóa màn hình điện thoại anh là gì? Nhậm Chí Viễn nói ra luôn. Tôi cầm điện thoại hắn, nghịch vài cái rồi hỏi. Còn mật khẩu Alipay? Nhậm Chí Viễn lại nói ra. Tôi tức tối mở Alipay, quyên góp 500.000 tệ cho quỹ hỗ trợ nữ sinh vùng núi. Sau đó mua thêm một đống rượu. Tất cả tính thành phần trăm cho em tôi. Đồ nhà giàu chết tiệt. Giao diện Alipay của hắn là nền đen. Trước đây tôi cũng từng như vậy mà. Tiền của trẫm đâu rồi? Sau khi tàn phá ví hắn xong, tôi mở danh bạ, liên hệ tài xế đến đón người, rồi nhét điện thoại vào túi hắn, đỡ em tôi rời đi. Tôi nghĩ sau vụ này, Nhậm Chí Viễn sẽ không dám tìm tôi nữa. Dù sao anh ta cũng là loại người biết giữ mặt mũi hơn Tiêu Đoạt. Không ngờ trưa hôm sau, anh ta đến gõ cửa nhà tôi. Tôi mở cửa, khoanh tay nói. Tiền quyên góp là do anh tự chuyển. Tôi không kiềm được mới quyên dùm. Còn rượu là anh đòi mua. Tôi chưa từng lấy xu nào của anh.
Nhậm Chí Viễn nói, anh biết, vậy còn tìm tôi làm gì? Anh ta lặng lẽ nhìn tôi. Trước khi em đi, tại sao lại gọi tài xế của anh tới đón? Tôi lật mắt lần nữa. Sợ anh ngộ độc rượu chết đấy. Câu này là thật. Giỡn chút thì được. Nhưng tôi không muốn mang tội sát nhân. Không ngờ Nhậm Chí Viễn nhìn tôi vài giây. Rồi đột ngột ôm chầm lấy tôi. Trước khi đến, chắc anh ta vừa tắm. Cả người sạch sẽ, thơm mát. Nhưng vẫn vương chút mùi rượu nhẹ nhẹ. Chứng tỏ tối qua thật sự say đến bất tỉnh. Em nói rõ ràng như vậy. Anh thật sự định buông tay rồi. Giọng Nhậm Chí Viễn thấp và khàn. Nhưng sao em không tàn nhẫn thêm chút nữa? Tại sao lại để lại chút lưu luyến? Em ghét anh như thế, mà vẫn sợ anh gặp chuyện. Vì tôi là người não yêu đấy. Chả trách các anh đều có người yêu. Vì các anh thích kiểu như tôi mà. Tôi không làm được. Ngụy Thành, tôi thật sự không buông được em. Giọng anh ta khàn đến lạ. Như thể bị dồn đến đường cùng. Chỉ có thể hỏi tôi một cách bất lực. Làm sao để em không ghét anh nữa? Tôi cạn lời. Lơ đễnh đáp. Tôi cũng không biết. Hay là anh quỳ xuống xin tôi thử xem. Nhậm Chí Viễn khựng lại. Mất vài giây. Không biết anh ta đã trải qua bao nhiêu đấu tranh nội tâm, nhưng rồi, anh ta quỳ thật. Còn rất tự nhiên. Anh ta nắm tay tôi, áp lên mặt mình. Không như Tiêu Đoạt. Nhậm Chí Viễn không lúng túng cũng không xấu hổ. Anh ta quỳ rất ngay ngắn. Ngẩng đầu nhìn tôi. Như đang hỏi. Giờ anh quỳ rồi. Em còn muốn gì nữa? Anh cầu xin thế này được không? Tiểu Thành, đừng giận anh nữa. Tha lỗi cho anh đi, được không? Tôi cố rút tay về. Nhưng rút không được. Anh ta khẽ hôn lên lòng bàn tay tôi. Tôi tê cả da đầu. Đành lặp lại chiêu cũ. Rút điện thoại ra chụp hình. Tôi cảnh cáo anh. Lập tức biến. Không thì tôi sẽ tung ảnh anh quỳ khắp nơi. Anh không sợ mất mặt thì cứ quỳ đó. Nhậm Chí Viễn mỉm cười. Khuôn mặt đầy vết thương lại càng thêm anh tuấn. Lấp lánh dưới ánh mặt trời. Em vui là được. Từ sau cú quỳ đó, anh ta đã hoàn toàn không biết xấu hổ nữa. Lúc nào cũng ám theo tôi. Tìm mọi cách tặng quà, đưa tiền. Thậm chí còn giúp tôi giải quyết một số rắc rối của gia đình. Tiêu Đoạt thì sáng mở mắt đã bắt đầu ra sức lấy lòng. Nhậm Chí Viễn tặng gì? Hắn ta sẽ phải tặng thứ gì tốt hơn. Tôi thấy mình quả thật vô địch thiên hạ rồi. Trước sự dụ dỗ đầy tiền tài, vẫn có thể giữ được lòng vững như đá. Cái gì nhận được, tôi tìm lý do để nhận. Có thể nói là vô vét triệt để. Vét sạch từng xu. Cái gì không tiện nhận, tôi từ chối ngay. Tránh sau này nếu trở mặt, lại bị lôi ra làm bằng chứng đưa tôi vào tù. Nhưng tôi nghĩ chắc họ cũng không dám trở mặt với tôi đâu. Vì một lần tôi bực quá lỡ miệng. Nói mình đã có người thích rồi. Vậy mà cả hai người bọn họ lại ám chỉ rằng bản thân có thể hạ mình. Làm tiểu tam cho tôi. Đến nước này, tôi thật sự muốn buông bỏ mọi hận thù ân oán. Ai đi đường nấy, kết thúc cho đẹp. Dù là người phụ nữ lạnh lùng sắt đá đến mấy. Khi lật lại những bức ảnh hai người đó quỳ hay chuyển tiền, cũng khó lòng không bật cười. Tôi bắt em trai nghỉ việc, ép nó quay lại đi học. Còn mình thì bận rộn chuẩn bị hồ sơ du học. Sau khi gia đình phá sản, tôi phải nghỉ học. Đó là một trong những tiếc nuối lớn nhất đời tôi. Chỉ một trận mưa lớn đã phá hỏng giấc mơ học thuật của tôi. Chuyện này tôi chưa từng kể với ai. Sau vài tháng vất vả, mọi thứ cuối cùng cũng xong xuôi. Tôi không ngờ, trước khi đi, Tiêu Đoạt lại mang theo một đống quà đến nhà tôi. Thật ra tôi không định mở cửa cho hắn. Nhưng lúc đó tôi uống hơi nhiều. Không kiểm soát được. Dù sao thì, sau bao nhiêu cố gắng, cuối cùng cũng bắt đầu cuộc sống mới. Uống chút rượu ăn mừng cũng hợp lý mà. Tiêu Đoạt vừa vào nhà, nhìn thấy căn nhà trống trải thì hơi ngẩn người. Tiểu Thành, em sắp chuyển nhà à? Thấy tôi uống say, Tiêu Đoạt vội đặt đồ xuống rồi đỡ tôi dậy. Tôi nhìn mặt hắn mà cười không ngớt. Tiêu Đoạt cũng không nhịn được mà cong môi cười. Thử vuốt đầu tôi một cái. Dịu dàng hỏi. Sao lại vui vậy nè? Tôi bật cười khanh khách. Thật ra lúc đó tôi biết mình nên ngậm miệng lại. Nhưng rượu đúng là hại người. Tôi thông minh như vậy, gian xảo như vậy, đã tính toán đến mức khiến họ muốn làm chó của tôi. Mà tôi không nói ra thì thật là tiếc. Cảm giác như mặc áo gấm đi đêm. Không ai biết để mà tán thưởng. Thế là tôi vừa cười, vừa lôi hết mớ chuyện thủ đoạn ra kể. Kể xong, tôi thấy mặt Tiêu Đoạt dần trở nên vô cùng khó coi. Tôi toát mồ hôi lạnh. Tỉnh rượu ngay lập tức.
nhận ra mình vừa nói cái gì. Trước khi hắn kịp hành động, tôi lập tức đẩy hắn vào nhà vệ sinh, dùng chìa khóa khóa trái cửa lại, kéo tủ giày ra chặn thêm cửa, rồi vơ điện thoại và giấy tờ, cắm đầu chạy xuống nhà, gọi taxi thẳng ra sân bay. Dù sao tôi cũng định đi trong mấy ngày này. Hành lý đã gửi đi trước rồi. Ngồi trên xe, tôi đổi vé bay, thuận lợi lên máy bay trốn mất. Cuộc sống mới của Hoàng đế Tiểu Thành bắt đầu như thế. Ở nước ngoài, tôi là bố chăm chỉ đi làm. Về nhà làm mẹ lo toan mọi việc. Đến trường là học sinh nỗ lực. Ra nước ngoài, tôi bỏ hết tất cả tài khoản mạng xã hội trong nước. Chỉ lập một email mới để liên lạc với em trai. Tôi quyết định đơn phương tha thứ cho Tiêu Đoạt và Nhậm Chí Viễn. Dù sao lần này tôi cũng chút giận đủ rồi. Chỉ cần nghĩ tới vẻ mặt tức tối bất lực của bọn họ. Làm thí nghiệm cũng cảm thấy năng suất tăng vọt. Cứ như vậy trôi qua hơn 2 tháng. Một ngày nọ, tôi ôm táo xanh mới mua, vui vẻ đi về nhà. Bỗng thấy dưới nhà đậu một chiếc Hennessy độc bản F5. Tôi không kiềm được mà huýt sáo khe khẽ. Xe đẹp ghê. Lòng thầm trách bản thân. Mình có lương tâm quá rồi. Nếu ở trong nước mà vặt tiền họ tới tận xương, thì chắc giờ cũng đủ tiền mua con xe đó rồi. Đang khen ngợi phẩm chất đạo đức của chính mình, thì cửa xe mở ra. Người bước xuống lại là Nhậm Chí Viễn. Tôi lập tức xoay người bỏ chạy. Ai ngờ đâm sầm vào một người phía sau. Là Tiêu Đoạt. Tôi vội móc điện thoại ra định gọi cảnh sát, nhưng bị Tiêu Đoạt giật mất. Tôi hét toáng lên. Cứu với, có người bắt cóc, giết người, help, emergency. Chỉ tiếc chỗ tôi ở quá hẻo lánh. Giờ đó không có một ai trên đường. Nhậm Chí Viễn cũng nhào tới, bịt miệng tôi lại. Tôi đành đổi chiến lược, im lặng trước. Đợi hắn buông tay ra, tôi nhanh miệng nói. Tiền đó tôi có thể trả lại. Không thì viết giấy nợ, lãi 3%. Còn nữa, tôi cảnh cáo các người. Ở đây có camera. Giết người là phạm pháp. Giam giữ người trái phép là phạm pháp. Làm tổn thương người khác cũng là phạm pháp. Tóm lại, cái gì các người làm cũng đều phạm pháp. Pháp luật sẽ trừng trị các người. Tiêu Đoạt nhìn tôi. Trên mặt nở một nụ cười khiến tôi lạnh sống lưng. Hắn dùng hai tay nâng mặt tôi lên, cúi xuống nhìn tôi nói. Vậy sao pháp luật không trừng trị một kẻ lừa đảo như em? Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.